Dấu ấn lịch sử xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, ở video trước, dấu ấn lịch sử đã giới thiệu cho các bạn về cuộc đời đầy u sầu của Lý Huệ Tông và lời nguyền ám ảnh lên dòng họ Trần. Nguyên nhân chính dẫn đến cái chết của Lý Huệ Tông được cho là do Trần Thủ Độ. Vậy Trần Thủ Độ là ai? Là công thần hay tội thần? Hãy cùng theo chân dấu ấn lịch sử để cùng tìm hiểu về nhân vật lịch sử này. Trần Thủ Độ 1194-1264, từ nhỏ đã được người Bắc tên là Trần Lý nuôi dưỡng. Năm 20 tuổi, ông gia nhập Hương binh, 21 tuổi được giao chỉ huy một đội thủy binh dưới trướng người anh họ là Trần Tự Khánh. Bằng tài năng ý chí của mình, ông được nhà Lý rất trọng dụng. Vào đầu thế kỷ 13, vua Cao Tông nhà Lý ăn chơi vô độ, khiến loạn lạc nổi lên khắp nơi và dẫn đến cái loạn của Quách Bốc. Cao Tông bèn dẫn Thái tử Sàm bỏ chạy khỏi kinh thành Thăng Long. Sau đó, Thái tử Sàm chạy về Hải Ấp, làng Lưu Gia và được gia đình Trần Lý che chở. Gia đình Trần Lý làm nghề chài lưới nhưng rất giàu có và nhân buổi loạn lạc cũng tuyển mộ được binh lính riêng. Chính gia đình Trần Lý đã về kinh dẹp loạn, đưa cho con Cao Tông trở lại Thăng Long. Đến năm 1210, Cao Tông mất, Thái tử Sàm lên ngôi lấy hiệu Huệ Tông. Khi tá túc nhà Trần Lý, Huệ Tông đã kết hôn với con gái của Trần Lý là Trần Thị Dung. Sau khi lên ngôi, Huệ Tông cho rước Trần Thị về làm nguyên phi và sau đó là hoàng hậu. Bấy giờ Trần Lý đã chết, nên Huệ Tông bèn phong cho con trai thứ của Trần Lý là Trần Tự Khánh làm Trương Tín Hầu và sau đó là phụ chính. Anh trai Trần Tự Khánh là Trần Thừa cũng được phong làm nội thị phán thủ. Một thời gian sau, Huệ Tông phải bệnh, thỉnh thoảng lại lên cơn điên loạn. Thế là triều chính hoàn toàn do anh em Trần Tự Khánh nắm cả. Sau khi Trần Tự Khánh mất, Huệ Tông bèn giao cho Trần Thừa làm phụ quốc thái úy. Năm sau lại phong cho Trần Thủ Độ làm điện tiền chỉ huy sứ. Quyền hành coi như về tay họ Trần, chỉ còn việc chính thức thiết lập nhà Trần nữa là xong. Năm 1224, Trần Thủ Độ đã ép Huệ Tông nhường ngôi cho con gái mới lên 6 tuổi là Chiêu Thánh công chúa, tức Lý Chiêu Hoàng. Chị của Lý Chiêu Hoàng là Thuận Thiên công chúa thì được Trần Thủ Độ sắp đặt kết hôn với con trai lớn của Trần Thừa là Trần Liễu. Em trai Trần Liễu là Trần Cảnh cũng kết hôn với Lý Chiêu Hoàng. Năm 1225, Trần Thủ Độ ép Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho chồng là Trần Cảnh. Trần Cảnh lên ngôi lấy hiệu là Thái Tông, bắt đầu triều đại nhà Trần. Triều Lý do Lý Công Uẩn lập đến đây là dứt, tồn tại được 216 năm, truyền ngôi được 9 đời. Để củng cố quyền lực nhà Trần, Thủ Độ dắt tâm diệt cỏ tận gốc đối với tôn thất nhà Lý. Năm 1226, Thủ Độ ép Huệ Tông phải tự tử. Sử cũ còn chép, năm 1232, nhân tôn thất nhà Lý về tế lễ, Thủ Độ ngầm sanh người đào hầm đặt bẫy, chôn sống tất cả. Sau đó để tuyệt được hậu họa, Thủ Độ còn lấy cớ là tên của tổ tiên triều Trần là Trần Lý, vì thế phải kiêng húy chữ Lý và ra lệnh người họ Lý trong nước phải đổi thành họ Nguyễn. Còn việc trong nhà, sau khi bức tử Huệ Tông, Thủ Độ ép vua ban chiếu giáng Thái hậu Trần Thị Dung xuống làm thiên cực công chúa và gả cho Trần Thủ Độ. Lý Chiêu Hoàng lấy Thái Tông Trần Cảnh đã 12 năm mà chưa sinh con, Thủ Độ bèn ép Thái Tông giáng xuống làm công chúa, rồi đem chị của Lý Chiêu Hoàng là Thuận Thiên công chúa gả cho Thái Tông Trần Cảnh làm hoàng hậu. Khi ấy Thuận Thiên công chúa là vợ của Trần Liễu, anh trai của Trần Cảnh và đã có thai với Trần Liễu 3 tháng. Trần Thủ Độ nắm quyền hành nhà Lý và là linh hồn của chính quyền nhà Trần cho đến khi ông mất vào năm 1264, tức trên 40 năm điều hành đất nước. Đánh giá về Trần Thủ Độ, các sử gia nho giáo đã không tích lời chỉ trích, như việc Thủ Độ đổi vợ thay chồng trong tôn thất nhà Trần. Ngô Sĩ Thời trong Đại Việt Tiêu Án đã thốt lên: con nhà chài lưới chả biết lễ nghĩa là gì, tập tục loạn luân như thế. Sử gia Phan Phu Tiên nhận định: tam cương ngũ thường đó là luân lý trọng đại của loài người. Thái Tông là vua sáng lập nghiệp, đáng nên lập ra phép tốt để cho đời sau theo, thế mà lại nghe theo mưu gian tà của Thủ Độ, cướp vợ anh làm vợ mình, như thế chả phải tự mình làm trái luân thường để mở đầu cái mối dâm loạn ấy ư? Sử gia Trần Trọng Kim thì cho rằng làm loạn nhân luân như thế thì từ thượng cổ mới có một. Còn việc Trần Thủ Độ dùng hôn nhân cướp ngôi nhà Lý thì các sử gia nho giáo cũng phê phán nặng nề. Tuy nhiên, ngoài việc này ra, nếu nhìn vào giai đoạn sau khi cướp ngôi nhà Lý, Trần Thủ Độ lại là người có công lớn không chỉ với nhà Trần mà còn với cả non sông. Như đã nói, ông nắm quyền lèo lái triều đình nhà Trần đến khi mất vào năm 1264. Trong giai đoạn đó, một loạt công việc từ kinh tế, chính trị, quốc phòng đã được thực hiện. Phải nhìn nhận một cách khách quan rằng, kể từ thời Cao Tông nhà Lý, triều đình bắt đầu lâm cảnh suy vi, vua mải ăn chơi bỏ bê chính sự, loạn lạc khắp nơi nổi lên, kinh tế thì suy sụp. Sau khi nhà Trần được thành lập, vua Trần Thái Tông chỉ là cậu bé chưa đầy 10 tuổi. Chính Trần Thủ Độ đã ngược xuôi dẹp nội loạn, đưa đất nước từ loạn đến trị. Ông cũng đã lèo lái hệ thống chính quyền, khôi phục kinh tế, định lại thuế khóa, xây dựng đê điều, mở rộng chế độ tư hữu ruộng đất, xây dựng và củng cố quân đội, chăm lo học hành. Chính vào giai đoạn này, nhà Trần mở khoa thi Thái học sinh tiến sĩ đầu tiên trong lịch sử Việt Nam.
Ngoài việc lập Quốc học viện để giảng tứ thư ngũ kinh, Trần Thủ Độ còn cho lập giảng võ đường để tập luyện võ nghệ. Sử gia Trần Trọng Kim là người phê phán gay gắt chuyện Trần Thủ Độ soái ngôi nhà Lý, cũng thừa nhận rằng Thủ Độ một tay cáng đáng bao nhiêu trọng sự, giúp Thái Tông bình phục được giặc giã trong nước và chỉnh đốn lại mọi việc, làm cho nước Nam ta bấy giờ được cường thịnh, ngày sau có thể chống cự được với Mông Cổ, khỏi phải làm nô lệ những kẻ hùng cường. Một công lớn nữa của Trần Thủ Độ đó là ông đã đóng vai trò quan trọng trong cuộc kháng chiến chống Nguyên Mông lần thứ nhất vào năm 1258. Trần Thủ Độ với vai trò là người nắm đại quyền ở triều đình đã xúc tiến việc củng cố quân đội. Khi giặc Nguyên Mông tràn sang, quân đội nước Nam khi ấy đã có đến 20 vạn người. Đây là một chiến công trong xây dựng quân đội sau giai đoạn trì trệ kéo dài của các vua cuối triều Lý. Trước thế mạnh của giặc, vua Tôi nhà Trần phải rút lui khỏi Thăng Long. Thái Tông đến hỏi Thái sư Trần Thủ Độ thì Thủ Độ trả lời: "Đầu thần chưa rơi xuống đất thì xin bệ hạ đừng lo." Câu nói này đã cho thấy được tinh thần yêu nước đáng trân trọng của Trần Thủ Độ, vì nếu ông chỉ là người hám quyền hám danh thì đã không có cái ý chí kiên cường đến thế. Như vậy, Thủ Độ là bầy tôi có công với triều Trần mà lại là người có tội với triều Lý. Sử gia Trần Trọng Kim cho rằng Thủ Độ là một người rất gian ác đối với nhà Lý nhưng lại là một đại công thần của nhà Trần. Đến đây ta thấy việc các sử gia khen và chê Trần Thủ Độ tự chung có hai điểm: chê việc ông đã xoán ngôi nhà Lý và còn độc ác tận diệt người họ Lý, chê vì ông đã bất chấp luân thường để thay đổi gắn kết hôn nhân của người trong gia tộc họ Trần, khen ông là một người lãnh đạo có tài và hết lòng vì nước. Rõ ràng ta thấy rằng tất cả những việc Thủ Độ làm bên trên là vì dòng tộc họ Trần, vì để củng cố triều Trần. Như vậy đối với dòng tộc họ Trần, ông là người có công. Sau khi dựng nên nhà Trần, Thủ Độ tay nắm đại quyền đã vực dậy đất nước sau giai đoạn suy tàn thời Mạc Lý để làm tiền đề cho nước Việt đủ sức đương đầu với 3 lần đánh lui quân xâm lược Nguyên Mông, một đội quân chinh phạt mà trước đó đã làm cỏ khắp Á Âu. Như vậy đối với non sông, Thủ Độ cũng lập đại công. Đương nhiên sự phê phán của các sử gia nho giáo ngày xưa là gay gắt, bởi nếu đứng trên lập trường nho giáo thì rõ ràng việc xoán ngôi nhà Lý của Trần Thủ Độ là trái đạo luân thường. Thế nhưng cũng nên nhớ rằng dưới các triều đại phong kiến Việt Nam, nho giáo được khai thác ở những điểm cực đoan nhất nhằm phục vụ cho việc củng cố nhà nước phong kiến. Cái tinh thần trung quân khi ấy đã được đẩy lên mức cực đoan, đến mức mà người ta chỉ thấy nhà vua mà không thấy nước, chỉ biết chung với vua mà không biết chung với nước. Trở lại trường hợp của Trần Thủ Độ, đặt giả thuyết ông không xoán ngôi nhà Lý thì với cái thế suy vi của nhà Lý lúc bấy giờ, liệu nước Việt có thể giữ được chủ quyền quốc gia hay không, chứ chưa nói đến chuyện có thể đánh bại quân xâm lược Nguyên Mông. Sau hơn 7 thế kỷ nhìn lại, đứng trên phương diện lợi ích quốc gia, ta thấy rằng Trần Thủ Độ thật sự là người có công với xã tắc. Trường hợp của Trần Thủ Độ cũng là một lời nhắc nhở các thế hệ khi nhận xét đánh giá về bất kỳ một nhân vật lịch sử nào, đó là không nên đánh giá chỉ dựa vào tiểu tiết mà xem nhẹ những đóng góp lớn lao cho đại cuộc. Các bạn thân mến, video ngày hôm nay xin phép được dừng lại tại đây. Các bạn có ý kiến đóng góp, hãy để lại comment bên dưới phần bình luận để dấu ấn lịch sử tiếp thu và hoàn thiện hơn. Nhớ like và đăng ký ủng hộ kênh để tiếp tục theo dõi những thông tin hữu ích về lịch sử. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.